Và bây giờ thì chúng ta sẽ đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Xin chào hai em. Dạ. Dạ, chào anh chị. Em chào anh Quốc Thần với chị Hồng Vân. Hai bạn Dạ. này cái giọng nói là chắc không phải là người ở Sài Gòn rồi. Dạ không ạ. Các bạn từ đâu đến? Dạ từ Bình Thuận ạ. Hai vợ chồng cùng ở Bình Thuận luôn. Dạ đúng rồi ạ. Và các bạn mới lên đây. Dạ em lên đây hồi trưa hôm qua. Trước tiên thì là thay mặt cho tất cả ekip sản xuất chương trình Vợ Chồng Son, cảm ơn hai bạn. Xin chồng cặp pháo tay. Bây giờ xin mời cô dâu giới thiệu về mình. Dạ em Trần Thị Thùy Linh. Năm nay em 31 tuổi. Em buôn bán thuốc tây anh. Dạ, con em là Đinh Thanh Hồ, năm nay 30 tuổi. Nghề nghiệp thì làm nông. Em mà không giới thiệu em là nông dân không ai biết đúng không? Nông dân nhưng mà là cụ thể là làm công việc gì? Trên nương thì rẫy, điều, Rẫy ruộng. tiêu, ong cá. Còn ngoài đồng thì có lúa mà. Là em làm hết luôn. Làm hết luôn. Dạ mình anh làm. Trời ơi, lần đầu tiên chương trình của mình là được gọi là có một chú rể là thuần nông á. Thuần nông đó. Bây giờ mình đoán đi, mình đoán sao mà gặp nhau ta? Dạ đó. Cô này bán thuốc tây. Anh này anh Cô này, làm anh này anh cuốc đất xong rồi á. bị cảm, Anh bị không phải bị cảm. cuốc vô cái móng chân. Trời ơi. Rồi tới đi mua thuốc. Thuốc Cô này sốt ruột quá băng giùm luôn. băng giùm luôn. Trong lúc băng đó thì bốn ánh mắt nhìn nhau. Không nhìn gì, bà này nhìn vô cái chân. Ông này cũng nhìn vô cái chân. Hai cái đầu cùng nhau. Từ đó tình cảm nảy sinh. Xét đánh cái quất lên bài Romeo và Juliet. Dạ, không Dạ phải em bình yên hơn chứ. Vậy hả? Dạ. Tụi em gặp nhau cũng tình cờ lắm, chứ không phải như anh chị đoán lãng mạn mà. Xưa giờ em với tặng với vợ em chỉ có một bông hồng duy nhất thôi, bông hồng anh trộn là duy nhất thôi. là lúc đang yêu thôi. Còn gặp nhau thì em với vợ em là chơi thân từ một đám bạn hồi đang học cấp 3. Là quen nhau là từ hồi trẻ trâu đó phải Dạ. không? Hồi mà tắm mưa chưa biết ngại á. Mà lúc đó đã thích nhau chưa hay là sau này Dạ lớn chưa. lên mới Em cảm thấy mới tình? quen 8 tháng và mới cưới được 8 tháng thôi. Còn trước đó là tôi với ông ta mày. Dạ. Có nghĩa là tình bạn phát triển thành tình yêu. Dạ Lý đúng do? rồi. Do là tụi nó lấy nhau hết rồi, còn sót hai đứa thì hai đứa lấy nhau thôi. Hai ngôi sao cô đơn còn sót lại. Dạ đúng rồi. Mấy đứa nó cũng xúi là ê trong đám con trai còn mày, đám gái còn con này thì hai đứa mày lấy nhau luôn đi. Thế nói ê vậy mình thử có được không? Thế đứa nói mày mà lấy tao cho mày cặp nhẫn cưới. Còn cái người nói nếu có thích hai đứa mày mà lấy nhau á tao cho đám đất. Rồi người nói tao cho đám ruộng. Vậy nói ê tôi với ông lấy nhau chia đất chia ruộng rồi hai đứa mình chia tay. Là thành ra từ lúc cưới tới bây giờ là ông này không có đám đất với đám ruộng. Dạ không có gì Dạ hết. không có gì hết. Rồi trong 8 tháng yêu nhau thì vui không? Có gì không vui? Tuôn rồi có Dạ em này thì kia nọ. chỉ có chống lại mấy cái thế lực bên ngoài thôi. Là mấy cái cô mà theo anh từ trước tới giờ cũng vẫn còn làm phiền như vậy á. Ảnh đào hoa dữ vậy đó hả? Dạ. Rồi em chống lại bằng cách nào? Dạ chủ yếu là người ta nhắn tin thì em cũng lấy điện thoại em nhắn lại khủng thôi. bố không à? Người ta nói ủa sao chị là vợ anh hả? Nói không, mình là người yêu thôi nhưng mà trước sau vẫn cưới, trước sau gì cũng là vợ. Thì kêu là chứ sao lại cho anh đi nhà nghỉ. Rồi em nhắn là con người mình phải biết giá trị của mình nằm ở đâu. Mà cái người đó có gia đình rồi mà nói chung ở trên Facebook thôi. Người ta nhắn tin, người ta rủ lên Bình Dương là lên ngủ với em ở khách sạn rồi này nọ. Chồng em nó đi về quê rồi vậy đó. Nghĩa là chưa gặp nhau bao giờ hết. Nhưng mà bây giờ cái chuyện đó làm hết chưa? Dạ chồng em thì không có gì. Cho nên em dẹp loạn lòng em xong để em dẹp loạn bên kia dễ em. Lộn 12 số nguyên. Anh hỏi nè, bây giờ á tụi em đã có một cái quá trình là bạn bè với nhau quá là thân thiết. 13 năm. 13 năm lận, nghĩa là quá hiểu nhau rồi. Vậy thì cưới nhau về thì có vỡ mộng gì không? Tật xấu gì Dạ. của vợ? Dạ em. Tật của vợ em là bắt được đài nào á, chuyện gì cũng cho ra hết luôn. Bà Cái tật đó em tám chấp biết nhận. đó phải không? Những cái ai vào mua hàng cái gì mà ngồi nói chuyện Nói thấy mà thân một là em tí kể hết. nói chuyện bà Dễ con tin. hàng xóm đâu là nói banh nước không. Rồi. Giống như em dễ tin lắm, em thấy người ta thân thiện lắm kể hết trơn à. Nhưng mà Đấy. khi người ta đi kể lại thì vấn đề nó lại khác. Nãy giờ em thấy anh với chị Vân có thân thiện chưa? Nếu mà chưa kể hết thì tối nay chúng ta gặp ăn bò bía uống nước mía và tâm sự cho anh nghe. Dễ lắm. Còn gì nữa không? Vợ em có tật là hay tức em á, hay giành em á, là không dùng bạo lực gì đâu. Mở cửa phòng mà thấy em đang nằm coi tivi rồi xe cái lông chanh em lại nhức. Trời. Bức lông chân hả? Dạ, Trời lông chanh mà Em thấy cái nhiều cọng nhiều nào mà nó xoáy- dài xoáy- nó xoáy lằng ngoằng để xe em giật lại cái á. để. Trời ơi, đứa đau lắm luôn á. Cái hai là chọc nhột. Mà em có sợ nhột không? Cái chịu Da đựng rau. nhột của em thì không chịu tài mấy, chỉ chịu đau thôi. Có lúc thì vợ em chọc nhột đó em đạp vào góc tủ á, bực mình em đuổi về.
thôi phải ra dắt xe về nhà mẹ ngủ đi, không chịu nổi rồi. Ồ, tức là đuổi về luôn. Tức quá. Thì tức thì nói thà làm gì làm, đập hay là đánh gì làm đau cái rồi thôi, chứ đừng chọc nhột cả đêm ai chịu cho nổi. Ông nói vậy nè, đó ngon em đấm đi, ông gồng cơ lên, em đập ổng, em đau tay chứ anh thua gì. Còn tật xấu gì chồng muốn kể của vợ nữa không? Tật xấu của Ấm vợ ức cái gì thì ạ? nhiều lắm. Đâu ví dụ thêm cái nữa đi. Cái nào mà em bực mình nhất á? Bán thuốc mà không có khách ở cái lên Facebook nói chuyện tá lạ bên hết. Nói chuyện con trai con gái nói đủ thứ. Nói với con trai nhiều hơn hay con gái nhiều hơn? Con trai nhiều hơn. Em đâu chơi bên gái nhiều đâu. Toàn nói chuyện với con trai không à. Tức không? Không tức nhưng mà em hơi ghen. Ai ghen hơn? Ai cũng ghen nhưng mà mỗi người ghen một cách khác nhau. Em ghen là chủ yếu em quan sát là chính thôi, em coi bên kia như thế nào đã rồi em mới ra tay chứ. Còn anh này ghen làm sao? Cũng im vậy á. Ghen nhẹ nhàng thôi chứ không có ào ào. Em ghen nhẹ nhàng nhưng một lúc nào đó em mà ghen lên em nói thẳng. Tại vợ em hay nhắn tin nói chuyện với người yêu cũ cũng có, người yêu không cũ cũng có, miễn sao là có con trai mà nhắn tin là bà trả lời liền à. Trả lời liền đúng không? Còn em thì mấy Bộ mối cũ tình nhắn liền. bộ cũ của em thì hồi xưa thì giờ có dám đâu, bà loạn dẹp đâu hết rồi. Nè chị hỏi nè, tụi em có thực sự hiểu nhau chưa? Hiểu nhau thì được 70-80 thôi. Còn có những cái em vẫn không biết. Nhiều khi chồng em nghĩ gì trong lòng em không bao giờ biết được. Tại ông ít khi mà nói ra lắm. Chồng thì sao? Chồng có cảm giác là đã hiểu hết về vợ chưa? Em thì cũng hiểu 70%. Hồi xưa giờ từ là bạn thân chuyển sang cái giai đoạn yêu nó ngắn quá, chưa kịp mà tìm hiểu được bao nhiêu á. Lúc nào cũng nghĩ là bạn không à, chứ chưa nghĩ là người vợ. Có khi nào tụi em có cảm giác là mình nó bị lẫn lộn giữa cái là tình yêu với tình bạn chứ? Thời gian đầu thì hai đứa giống như nó nghĩ là không thể tin được là hai đứa mình đã lấy nhau. Vẫn còn. Dạ, nghĩ điều đó nó không có phải là sự thật. Tại vì cái ký ức về tuổi thơ nó quá Đúng rồi. nhiều và Nhiều quá lắm. lâu, 13 năm chứ. Dạ đúng rồi. Còn đây là mới có 8 tháng để mà chuẩn bị cho cái việc mà về sống chung với nhau. Biết sao nãy chị hỏi là tụi em có bị ngộ nhận giữa tình bạn với tình yêu không? Là vì cái cách mà em với chồng em á hiện giờ vẫn như là hai đứa bạn. Cái thú vui của em khi mà em hành hạ bạn này á bằng cách nhổ lông chân vẫn là một cái trò con nít mà từ hồi xưa đó. Đó cho nên rằng là chị hỏi như vậy để chị hiểu, để mà chị góp ý một chút xíu. Mình phải xác định rằng á bây giờ mình là một người vợ rồi chứ không phải là một người bạn trẻ trâu của chồng mình nữa. Ví dụ những cái gì mà chồng mình không thích thì mình có thể bỏ. Tại vì sao? Từ trước mình đã biết chồng mình là một người hiền lành ở trong nhóm, một người ít nói, một người Điềm tĩnh. đúng không, điềm tĩnh. Thì còn mình là một cô bé cá tính như vậy thì hai người cho đến khi lấy nhau vẫn giữ được những cái nét từ hồi còn nhỏ tới bây giờ. Nhưng khi mà đã lấy nhau rồi, hai cái tính cách đó mà ở gần nhau, khi mà tụi em không biết mài đi á để cho nó hòa quyện với nhau thì nó sẽ thành một cái đối kháng, một cái xung đột không đáng có. Thì bây giờ theo chị là như vậy nè, mình phải thuần hóa dần dần, mình phải xác định mình là vợ đó, chứ không phải là ngày xưa là một người bạn của chồng mình như ngày xưa nữa. Thì những cái gì chồng mình cảm thấy không thích thì mình bớt đi, còn những cái gì mà anh thích thì mình phát huy lên. Ví dụ nhiều vậy. rồi chị. Thì nhiều bớt rồi nữa nhưng đi. mà chồng em vẫn còn mong muốn em bớt thì chị nghĩ là em nên bớt, đúng không? Đó, tại vì thực sự thì chị cảm nhận về chồng của em á, ảnh là nghề nông nhưng mà tính cách của ảnh hoàn toàn không phải là tính cách của một người nông dân, giống như là một người trầm Một tư, kỹ sư. một cái kỹ sư về nghề nông thì đúng hơn đó. Tìm Cho tòi nên lắm chị. đó cho nên rằng á là chị thấy á, đã có những lúc em thốt lên là có đôi khi em ngồi em suy nghĩ là anh nghĩ cái gì trong đầu mình không biết. Dạ không biết nè. Thì là bởi vì sao em chưa tạo được cái điều để anh mở ra. Có những vấn đề á, ví dụ như liên quan đến gia đình hay là những cái việc mà ông định làm là ông tự suy nghĩ thôi. Thì đó, có nghĩa là bây giờ sao, cái vai trò của người vợ là gì? Vai trò của người vợ là mình phải biến cái nhà của mình thành chung, và mình phải tiếp cận, mình phải hiểu được chồng mình thực sự muốn cái gì, cần cái gì, sau này còn tới con mình nữa. Đúng không? Người ta nói người vợ là cái bếp lò là vậy đó. Em cố gắng đi, em cố gắng em bớt cái tôi của mình lại một chút xíu. Đó thì chị góp ý như vậy. Còn cái chuyện mà em cảm thấy là sửa chữa hay không đó là tùy em. Chị rất là có cảm tình với bạn này. Bạn hiền quá, và bạn nếu mà tiếp lên nữa em phải học thêm Thích mày mò lắm chị về ơi. kỹ sư tại á hồi em. xưa nhà không có điều kiện á nên nghỉ Thì chị sớm nghĩ thôi. là em sẽ phát triển. Em thích nghề điện tử, như mấy cái Điện tử, máy móc, mấy máy cái cày, vụ máy đồ, dụng thích gia lắm. đình, điện Rồi, đài thì em bây sẽ giờ làm. về có thể là Học thêm một em, lúc tu nào luyện đó thêm em. nâng cấp lên. Đúng nha. rồi. Biết đâu chừng lần sau anh gặp lại không chừng đây sẽ là một kỹ sư hồ. Rồi, cảm ơn hai em.
Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả chồng và vợ tại hệ thống Sing House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifake giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol trị giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm bao gồm sữa tắm trắng da và kem dưỡng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùa nồi kèm thêm một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn quay lưng lại đi. Nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ chồng bạn thích trồng cây gì nhất? Vợ chồng Chú rể quay cô đi. giáo thích trồng gì nha. Thích trồng gì? Rau, ăn trái. Rau ăn trái à? Rồi, Rồi, cảm ơn bạn. 1, 2, 3 quay Cây qua. điều. Cái lúa. Cái lúa. Rồi, không có gì hết. Rồi, bây giờ mời hai cô chú dâu. đi, cho hai chú Mời hai đi. chú đúng không? Dạ. Mời hai chú rể. Quánh tù xì. Quánh Rồi. từ gì? Rồi. 1, 2, 3. Rồi, xong. Mời anh kỹ sư chọn đi. Màu đỏ. Màu đỏ. Màu gì? Bên đây. Dạ màu xanh. Màu xanh. xanh. Ủa sao tréo ngoe vậy? Chị màu hồng đi. Rồi tôi màu vàng. Nói Rồi. tréo gì luôn đi, tréo luôn đi. Mời các em. Phượng và chị Vân sẽ mở trước. Hai cặp vợ chồng để tay lên thôi chứ đừng có mở nha, đừng mở nha. Phượng chị Vân mở trước, đếm nào. 1, 2, 3. Như vậy, mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở lên nào. 1, 2, 3. Rồi. Như vậy khán giả của chúng ta sẽ có hai cơ hội nhận được hai phần quà rất hấp dẫn đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp đến từ hệ thống Sing House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng và một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifake trị giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Để nhận được hai phần quà này, chúng ta phải trả lời câu hỏi của cô ấy. Và câu hỏi như sau. Câu thứ nhất, cặp vợ chồng thứ hai hiện đang sinh sống ở đâu? A. Bình Định. B. Bình Thuận. C. Bình Phước. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thì chương trình Vợ Chồng Son đã đến lúc nói lời tạm biệt quý vị. Và quý vị nên nhớ, nếu như chúng ta không xem được chương trình Vợ Chồng Son đang phát sóng bây giờ thì chúng ta có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc HTV Entertainment. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22h30 tối Chủ nhật hàng tuần trên HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.